thế giới quanh ta nè. Cậu ấy, bí mật đẹp nhất của thanh xuân. Thanh xuân luôn cất giấu một cái tên. Không phải cái tên được gọi nhiều nhất, mà là cái tên chỉ cần nghe thoáng qua cũng đủ khiến trái tim khựng lại. Có những người bước vào cuộc đời rất nhẹ, nhẹ đến mức chẳng ai nhận ra. Thế nhưng khi rời đi lại mang theo cả một quãng tuổi trẻ. Cậu ấy từng xuất hiện như một buổi sáng đầy nắng, không quá rực rỡ, không quá khác biệt, chỉ là vô tình đứng đúng nơi ánh mắt dừng lại. Rồi từ khoảnh khắc ấy, mọi điều bình thường bỗng trở nên đặc biệt. Con đường đến trường bỗng ngắn hơn, tiếng trống tan học bỗng đáng mong chờ hơn. Những ngày mưa cũng không còn quá lạnh, chỉ vì biết đâu giữa dòng người đông đúc sẽ lại nhìn thấy bóng dáng quen thuộc ấy. Thanh xuân vốn kỳ lạ như thế, chỉ cần một người đã đủ làm thay đổi cả thế giới. Không cần một lời hứa, không cần một cái nắm tay, cũng chẳng cần một mối quan hệ được gọi tên. Chỉ cần mỗi ngày vẫn còn được nhìn thấy nhau đã là niềm vui. Ngày ấy, mọi rung động đều rất nhỏ. Một ánh mắt vô tình, một nụ cười thoáng qua, một lần vô tình đứng cạnh đều đủ để mang về cất giữ suốt nhiều ngày. Có những tối, chỉ vì nhớ lại một khoảnh khắc rất ngắn mà khóe môi cứ mỉm cười mãi. Rồi lại thấy tim mình lặng đi, vì biết tất cả chỉ là cảm xúc của riêng một phía. Người ta vẫn nói, thích một người là muốn được ở cạnh, còn thương một người là chỉ mong người ấy luôn bình yên. Có lẽ tuổi học trò đã dạy điều ấy. Thương mà chẳng cần thuộc về, nhớ mà chẳng dám gọi tên, quan tâm nhưng luôn giữ khoảng cách, bởi sợ chỉ một lời nói sẽ khiến mọi điều đẹp đẽ tan biến. Thế nên, bí mật ấy cứ lớn dần theo năm tháng, lớn lên cùng những trang vở, những mùa phượng đỏ, những cơn mưa đầu hạ và cả những lần chia tay không ai biết trước. Ngày tháng ấy, mọi cảm xúc đều trong veo, không tính toán, không vụ lợi, không cần đáp lại, chỉ đơn giản là thích. Thích đến mức chỉ cần người ấy cười, một ngày cũng trở nên đẹp hơn. Thích đến mức giữa hàng trăm gương mặt, ánh mắt vẫn luôn tìm đúng một người. Có những điều chưa từng nói, không phải vì thiếu can đảm, mà vì quá trân trọng. Sợ một lời thổ lộ đổi lấy sự xa lạ, sợ sau ngày ấy không còn được đứng cạnh với tư cách của một người bạn. Thế là lời yêu cứ mãi nằm yên, nằm trong những trang lưu bút, trong những dòng nhật ký chẳng bao giờ gửi, trong những lá thư viết rồi lại xé, trong vô số lần định nói nhưng cuối cùng chỉ mỉm cười. Ai rồi cũng sẽ lớn lên, chiếc áo trắng sẽ được cất vào góc tủ, tiếng trống trường chỉ còn vang lên trong ký ức. Những dãy hành lang từng rất quen, rồi cũng chỉ còn xuất hiện trong giấc mơ. Mỗi người đi về một hướng, mang theo những ước mơ khác nhau, mang theo những cuộc đời khác nhau, và mang theo cả những điều chưa từng kịp nói. Có người sẽ gặp lại, có người mãi mãi chỉ còn là một cái tên, có người vẫn ở rất gần nhưng khoảng cách chẳng bao giờ có thể chạm tới. Điều đáng tiếc nhất không phải là chưa từng yêu, mà là đã từng rất thương nhưng lại chẳng có một kỷ niệm nào đủ để gọi tên. Không có tấm ảnh chụp chung, không có một lời hẹn, không có một lần nắm tay, chỉ có rất nhiều lần lặng lẽ nhìn theo, rất nhiều lần âm thầm chúc phúc, rất nhiều lần tự nhủ chỉ cần người ấy hạnh phúc là được. Năm tháng trôi qua, ai cũng thay đổi, khuôn mặt không còn non nớt, ước mơ cũng khác, cuộc sống cuốn mỗi người vào những guồng quay mới. Thế nhưng, lạ lắm, chỉ cần nghe lại một bài hát cũ, chỉ cần đi ngang ngôi trường năm ấy, chỉ cần nhìn thấy sắc đỏ của hoa phượng là mọi ký ức lại ùa về, nguyên vẹn như chưa từng rời đi. Vẫn chiếc ghế đá, vẫn ô cửa lớp, vẫn sân trường ngập nắng, và vẫn có một người đứng ở nơi ký ức chưa từng già đi. Thời gian chỉ khiến con người lớn lên, chứ không thể xóa sạch những điều từng thật lòng.
Có những ký ức càng cũ càng đẹp, có những người càng xa càng thương, có những câu chuyện càng khép lại càng day dứt. Đã từng nghĩ nếu ngày ấy mạnh dạn hơn một chút, liệu mọi thứ có khác? Liệu sẽ có một đoạn kết đẹp không? Nhưng rồi nhận ra cuộc đời không tồn tại chữ giá như điều gì đã thuộc về quá khứ thì hãy để nó trở thành điều đẹp nhất của quá khứ. Bởi đôi khi chính sự dang dở lại khiến một mối tình sống mãi. Nếu thật sự bước cùng nhau, biết đâu những va chạm của cuộc sống lại khiến ký ức ấy không còn nguyên vẹn. Còn bây giờ, mỗi lần nhớ lại, điều còn lại chỉ là những điều đẹp. Một nụ cười, một ánh mắt, một mùa hè, một khoảng trời đầy nắng và một người từng khiến trái tim rung động. Thanh xuân rồi sẽ kết thúc, nhưng những điều đẹp đẽ của thanh xuân sẽ không bao giờ cũ, bởi đó là khoảng thời gian duy nhất con người biết yêu bằng tất cả sự chân thành, biết chờ đợi mà không cần hồi đáp, biết hy sinh mà không cần ghi nhận, biết nhớ một người chỉ vì người ấy từng xuất hiện. Đến tận sau này, giữa những bộn bề của cuộc sống, giữa những cuộc gặp gỡ mới, giữa những mối quan hệ trưởng thành, vẫn sẽ có một góc rất nhỏ trong tim dành riêng cho người ấy. Không để quay lại, không để bắt đầu thêm lần nữa, chỉ để mỉm cười mỗi lần ký ức gõ cửa. Cậu ấy không chỉ là một người, cậu ấy là cả một mùa hè, là tiếng ve, là hàng phượng đỏ, là chiếc áo trắng bay trong gió, là mùi giấy mới của những cuốn tập đầu năm, là tiếng cười vang nơi hành lang, là buổi chiều tan học đầy nắng, là đoạn đường tưởng rất ngắn nhưng luôn mong dài thêm một chút, là lý do để mỗi sáng thức dậy với nhiều háo hức, là động lực để cố gắng trở thành phiên bản tốt hơn, là bí mật đẹp nhất, cũng là điều chẳng bao giờ đủ can đảm để nói thành lời. Rồi một ngày, ai cũng sẽ có cuộc sống của riêng mình, có gia đình, có công việc, có những trách nhiệm lớn hơn những rung động năm 17. Thế nhưng, nếu được hỏi, điều gì đẹp nhất của tuổi trẻ? Có lẽ không phải những điểm số, không phải những giải thưởng, cũng chẳng phải những tháng ngày vô tư, mà chính là việc đã từng hết lòng thương một người, bằng trái tim trong trẻo nhất, bằng tất cả sự chân thành, không điều kiện, không toan tính, không mong nhận lại. Và dù câu chuyện ấy chẳng bao giờ có một cái kết trọn vẹn, thì vẫn xứng đáng trở thành ký ức đẹp nhất. Bởi cậu ấy là thanh xuân, là bí mật, là lời yêu chưa từng được nói, là nỗi đau dịu dàng, là khoảng trời xanh mãi không phai trong ký ức, để mỗi lần nhớ lại chỉ còn một nụ cười rất khẽ và một lời cảm ơn dành cho năm tháng ấy. Cảm ơn vì đã từng gặp, cảm ơn vì đã từng rung động, cảm ơn vì đã để tuổi trẻ mang một cái tên, cậu ấy. Cảm ơn cả nhà đã xem cùng mình. Hẹn gặp lại ở clip sau nhé. Bye bye. Nhớ đăng ký kênh Hoa Nắng để ủng hộ mình nhé.